Khi bạn nghĩ về sa mạc, có lẽ bạn sẽ hình dung những con cát trải dài vô tận dưới ánh mặt trời chói chang, một thế giới của cát vàng và bầu trời xanh, khắc nghiệt và trống rỗng. Nó dường như không có sự sống, một nơi mà không gì có thể tồn tại được, nhưng sự tĩnh lặng đó chỉ là một ảo ảnh. Ẩn sâu bên dưới, sa mạc sống động với những câu chuyện về sự kiên cường và khả năng thích nghi. Mỗi loài cây và động vật ở đây đều là một kiệt tác của sự sinh tồn, được tiến hóa để phát triển mạnh mẽ trong điều kiện khắc nghiệt. Nước rất hiếm, mặt trời thì gay gắt và đêm thì lạnh buốt. Thế nhưng, sự sống đã tìm thấy những cách đáng kinh ngạc để tồn tại. Sa mạc không trống rỗng, nó bí ẩn, che giấu những điều kỳ diệu của mình khỏi cái nóng giữa trưa. Khi mặt trời lặn, sa mạc hé lộ bản chất thật của nó, một thế giới sống động, phức tạp. Hãy cùng vén màn và khám phá sự kỳ diệu ẩn giấu của sa mạc. Hãy chuẩn bị để kinh ngạc trước những câu chuyện sinh tồn diễn ra mỗi ngày và đêm. Chúng ta sẽ gặp gỡ những cư dân tài tình của nó và tìm hiểu cách sự sống phát triển mạnh mẽ ở những nơi khắc nghiệt nhất trên trái đất. Đây là một câu chuyện về sức mạnh, sự khéo léo và vẻ đẹp tĩnh lặng của chính sự sống. Dàn nhân vật của sa mạc đa dạng và hấp dẫn. Hãy lấy ví dụ về Lạc Đà, con thuyền của sa mạc, một kỳ quan của sự thích nghi, hay Run Sidewinder trườn trên cát với sự tiếp xúc tối thiểu để tránh cái nóng. Khi hoàng hôn buông xuống, cáo Phoenix xuất hiện, đôi tai quá khổ của nó tỏa nhiệt và bắt được những âm thanh nhỏ nhặt. Trong bóng tối, những con bồ cập bọc thép lướt qua, được thiết kế hoàn hảo để sinh tồn. Những sinh vật này đã thành thạo nghệ thuật sống trong bóng tối, biển đêm mát mẻ thành đô thị nhộn nhịp của chúng. Còn về thực vật thì sao? Cây xương rồng, với lớp vỏ sáp và gai, là biểu tượng tối thượng của sự kiên cường trên sa mạc. Cùng với nó, những bụi cây khô cằn và cây hồi sinh bừng tỉnh sau một trận mưa. Những loài cây này là nền tảng của hệ sinh thái, cung cấp thức ăn và nơi trú ẩn. Mỗi loài ở đây, từ lạc đà đến bồ cánh cùng, đều là một anh hùng của sự thích nghi. Chúng biến những thách thức của sa mạc thành cơ hội. Những câu chuyện của chúng không chỉ nói về sự chịu đựng, mà còn là về sự chiến thắng. Trong sa mạc, sự sống luôn sáng tạo không ngừng. Chúng ta hãy tập trung vào lạc đà, vị vua của sự sinh tồn trên sa mạc. Cái bướu đặc trưng của nó không chứa nước mà chứa mo, một nguồn năng lượng dự trữ quan trọng. Lạc đà có thể chuyển hóa chất béo này thành cả năng lượng và nước, một nguồn sống trong một thế giới khan hiếm thức ăn và nước. Khi có nước, một con lạc đà có thể uống hơn 100 lít trong vài phút, lưu trữ hiệu quả. Chúng hầu như không đổ mồ hôi, và nước tiểu cô đắc của chúng giảm thiểu sự mất nước. Lạc đà có thể mất tới 25% trọng lượng cơ thể là nước mà vẫn sống sót, một kỳ tích gây tử vong cho hầu hết các loài động vật có vú. Lông mi dài của chúng che chắn mất khỏi cát, và chúng có thể đóng lỗ mũi trong các cơn bão. Bàn chân rồng có da giúp chúng không bị lún vào cát mềm, khiến chúng hoàn hảo cho những cuộc hành trình dài. Mỗi đặc điểm, từ đầu đến chân, đều là một bài học về sự thích nghi. Lạc đà không chỉ là một cư dân sa mạc, nó là hiện thân của sa mạc. Nó thể hiện sự kiên nhẫn, sức chịu đựng và sức mạnh thầm lặng, là một bậc thầy định hướng và một pháo đài kiên cường. Lạc đà là một biểu tượng thực sự của sự sinh tồn. Ở những nơi khắc nghiệt nhất, nó phát triển mạnh mẽ nơi ít loài khác có thể. Khi nền sa mạc trở nên nóng bỏng, bò sát và động vật chân đốt chiếm vị trí trung tâm. Rùa sa mạc dành phần lớn cuộc đời trong những hang hầm mát mẻ dưới lòng đất, sống sót với rất ít thức ăn và nước. Ran, như Run Sidewinder, sử dụng những chuyển động độc đáo để trượt trên cát nóng, giảm thiểu tiếp xúc và tối đa hóa tốc độ. Nhiều loài hoạt động về đêm, săn mồi dưới vỏ bọc bóng tối với các hồ cảm biến nhiệt, kính nhìn đêm tự nhiên. Bồ cập, những loài sống sót cổ xưa, mang lớp giáp ngăn ngừa mật nước và che chắn chúng khỏi kẻ săn mồi. Chúng là những bậc thầy phục kích, nằm chờ đợi hàng ngày cho đến khi con mới đi ngang qua. Một số có thể sống sót 1 năm mà không cần thức ăn, dựa vào sự hiệu quả và kiên nhẫn. Những sinh vật này cho thấy sự sinh tồn không phải là về kích thước, mà là về sự chuyên biệt. Chúng sử dụng những thách thức của sa mạc để làm lợi thế, ngụy trang, quản lý nhiệt và sự xảo quyệt. Bò sát và động vật chân đốt là những nhà chiến lược của sa mạc, phát triển mạnh mẽ nơi những loài khác sẽ chết. Sự thích nghi của chúng thật đáng kinh ngạc. Trong sa mạc, sự thông minh và chuyên biệt là chìa khóa tối thượng để sinh tồn. Sự sống ở đây là một lớp học bậc thầy về hiệu quả. Khi hoàng hôn buông xuống, sa mạc biến đổi và cáo Phoenix xuất hiện. Với đôi tai quá khổ, con cáo nhỏ bé này tỏa nhiệt và nghe thấy những âm thanh nhỏ nhặt dưới cát. Thính giác nhạy bén của nó giúp nó định vị côn trùng và loài gầm nhầm trước khi chúng kịp xuất hiện. Yên lặng và chính xác, cáo Phoenix là một thợ săn đêm bậc thầy. Bộ lông màu cát của nó giúp ngụy trang và giữ ấm trong những đêm lạnh giá. Sống trong những hàng phức tạp, cáo Phoenix hình thành những cộng đồng gắn bó chặt chẽ để bảo vệ và hỗ trợ lẫn nhau. Mối quan hệ xã hội giúp chúng cảnh báo nhau về nguy hiểm và chia sẻ công việc nuôi con. Tính cách vui tươi và tinh thần đồng đội của chúng là chìa khóa để sinh tồn.
Cáo Fennec biến những thách thức của đêm sa mạc thành lợi thế. Nó là một ví dụ hoàn hảo về sự thích nghi, nhỏ bé, thông minh và kiên cường. Ngay cả những sinh vật trông yếu ớt nhất cũng có thể sở hữu sức mạnh đáng kinh ngạc. Cáo Fennec là linh hồn của cuộc sống về đêm trên sa mạc. Thực vật sa mạc là bậc thầy của sự kiên nhẫn và tháo vát. Xương rồng saguaro với cấu trúc có rãnh, tích trữ hàng trăm gallon nước sau những trận mưa hiếm hoi. Lớp vỏ sáp và gai của nó giảm thiểu sự mất nước và ngăn chặn các loài động vật khát nước. Một số loài cây, như cây mesquite, đưa rễ sâu hơn 15 mét để tìm nguồn nước ẩn. Những loài khác thì lan rộng rễ nông để hấp thu từng giọt nước từ những trận mưa ngắn ngủi. Nhiều loài có lá nhỏ, có sáp hoặc có lông để giảm sự bay hơi. Cây Palo Verde có thể quang hợp qua vỏ cây màu xanh lá cây của nó, rừng lá để tiết kiệm nước. Những bông hoa dài phù du nằm im lìm trong nhiều năm, bùng nổ màu sắc sau cơn mưa. Những loài cây này là những anh hùng thầm lặng, tiết kiệm, chờ đợi và nắm bắt mọi cơ hội. Chúng tạo thành nền tảng của hệ sinh thái sa mạc, hỗ trợ sự sống của động vật. Sức sống của chúng là một phép màu thầm lặng. Trong sa mạc, sự sinh tồn là về việc tận dụng tối đa mọi cơ hội. Ngay cả trong sự tĩnh lặng, sự sống vẫn phát triển mạnh mẽ. Trong sa mạc, mọi thứ đều được kết nối trong một mạng lưới sự sống tinh tế. Cây xương rồng saguaro không chỉ là một loài thực vật, nó là nhà và nguồn thức ăn cho chim, dơi và động vật có vú. Chim gõ kiến gila và chim flickers làm tổ trong thân cây. Qua của nó nuôi chó sói đồng cỏ và rùa. Chuột túi sa mạc, sống sót nhỏ hạt, là con mồi của rắn, cú và cáo. Sự nhanh nhẹn và khả năng nhảy của nó được định hình bởi áp lực săn mồi liên tục. Kẻ săn mồi cũng phải khéo léo không kém để bắt được con mồi nhanh nhẹn của chúng. Côn trùng như kiền và bồ cánh cũng phân hủy chất hữu cơ chết, tái chế chất dinh dưỡng cho thực vật. Một số loài như bướm yucca có mối quan hệ đối tác độc đáo với thực vật, đảm bảo sự sống sót lẫn nhau. Mọi loài, dù nhỏ bé đến đâu, đều đóng một vai trò quan trọng. Sự mất đi của một loài có thể gây ra hiệu ứng dây chuyền trong hệ sinh thái, ảnh hưởng đến nhiều loài khác. Sự cân bằng của sa mạc rất mong manh nhưng đẹp đẽ. Đó là một bài học sống động về sự kết nối. Ở đây, mọi sự sống đều quan trọng. Vẻ đẹp của sa mạc rất tinh tế, chỉ những ai nhìn kỹ mới thấy được. Gió khắc những hoa văn luôn thay đổi trên con cát, tạo ra những tác phẩm điêu khắc tự nhiên. Một bông hoa đỏ duy nhất nở trên nền đất nứt nẻ là một sự tương phản tuyệt đẹp. Bình minh và hoàng hôn nhuộm cảnh quan bằng những màu sắc rực rỡ, cẩm, hồng, vàng. Biển sa mạc thành một bức tranh của họa sĩ. Sự im lặng vào những thời điểm này thật yên bình, tràn ngập một cảm giác về quy mô và kỳ diệu. Sau những trận mưa lớn hiếm hoi, một siêu nở hoa có thể biến sa mạc thành một rừng hoa dài rực rỡ. Những hạt giống ngũ đông bùng nổ màu sắc, một màn trình diễn ngoạn mục về sức mạnh tiềm ẩn của sự sống. Vẻ đẹp của sa mạc là phần thưởng cho sự kiên nhẫn và quan sát. Nó được tìm thấy trong sức sống của một cái cây đơn độc, ánh lấp lánh của một con bồ cánh cung, bầu trời đầy sao rộng lớn. Sa mạc dạy chúng ta rằng vẻ đẹp có thể tĩnh lặng và khó đạt được. Sự khắc nghiệt của nó làm cho những khoảnh khắc kỳ diệu trở nên khó quên. Sa mạc là một thế giới của những phép màu ẩn dấu. Tất cả những gì bạn cần là nhìn. Hành trình của chúng ta hé lộ một sa mạc tràn đầy sự sống, được định hình bởi sự thích nghi và khả năng phục hồi. Mỗi loài cây và động vật ở đây đều kể một câu chuyện về sự sinh tồn vượt qua mọi khó khăn. Chúng đã biến gian khổ thành sức mạnh, làm chủ nghệ thuật phát triển mạnh mẽ trong điều kiện khắc nghiệt. Sa mạc dạy chúng ta về sự kiên trì, sáng tạo và giá trị của sự thích nghi. Những bài học của nó truyền cảm hứng cho chúng ta trở nên tháo vát và kiên nhẫn, cùng nhau làm việc và lắng nghe thiên nhiên. Nhưng thế giới này rất mong manh, biến đổi khí hậu và hoạt động của con người đe dọa sự cân bằng tinh tế của nó. Nhiệt độ tăng cao và những trận mưa thất thường đặt ngay cả những loài sống sót kiên cường nhất vào nguy hiểm. Khả năng phục hồi của sự sống trên sa mạc có giới hạn. Trách nhiệm của chúng ta là bảo vệ những nơi hoang dã này và những câu chuyện của chúng. Bằng cách bảo tồn sa mạc, chúng ta bảo tồn một thư viện về sự sinh tồn và sự khéo léo. Chúng ta tôn vinh tinh thần kiên cường và sự kết nối. Hãy đảm bảo rằng các thế hệ tương lai có thể được truyền cảm hứng từ những điều kỳ diệu ẩn giấu của sa mạc. Thế giới hoang dã cần sự bảo vệ của chúng ta hơn bao giờ hết.